Chào các bạn, và ngày hôm nay thì mình được ghé thăm một cái bảo tàng vô cùng đặc biệt ở khu vực Đài Trung, và ở phải đó là rìa của Đài Trung. Đây là một trong những nơi đã xảy ra cái trận động đất dữ dội năm 1999, và sau khoảng thời gian đó thì người ta lưu lại những cái hiện vật ở đây về cái cuộc động đất này, và toàn bộ cái bảo tàng này là bảo tàng động đất. Chúng ta sẽ cùng ghé thăm nhé. Chúng ta thường biết tới Đài Loan với vẻ đẹp tự nhiên cũng như là văn hóa nổi tiếng với ẩm thực